thế giới quanh ta nè. Ký ức tuổi thơ không bao giờ già đi. Có những buổi chiều nắng còn vương trên mái nhà, lũ trẻ trong xóm đã y ới gọi nhau ra đồng thả diều. Tiếng chân chạy trên bờ cỏ, tiếng cười vang giữa cánh đồng rộng mênh mông, tiếng sáo diều vi vu trong gió. Tất cả hòa vào nhau thành một thứ âm thanh rất đặc biệt, âm thanh của tuổi thơ. Ngày đó, niềm vui đơn giản lắm. Chỉ cần một cánh diều tự làm bằng giấy cũ, một cuộn dây quấn bằng lon sữa, một cơn gió vừa đủ mạnh là có thể vui cả buổi chiều. Không cần điện thoại, không cần mạng xã hội, không cần điều gì quá đắt tiền. Vậy mà tiếng cười lại nhiều hơn bây giờ rất nhiều. Con người càng lớn, càng có nhiều thứ hiện đại hơn, nhưng lại khó tìm được cảm giác vui thật lòng như ngày bé. Ngày nhỏ, một cây kem cũng thấy ngon, một buổi đi chơi cũng háo hức cả tuần, một bộ quần áo mới cũng vui tới mức ngủ không được. Còn bây giờ, có nhiều thứ hơn, nhưng cảm xúc lại nhạt dần. Không phải vì cuộc sống tệ hơn, mà vì con người đã lớn. Mà lớn lên đồng nghĩa với việc mang theo rất nhiều suy nghĩ. Ngày nhỏ, buồn là khóc, vui là cười. Đơn giản như vậy thôi. Không cần giấu cảm xúc, không cần để ý ánh mắt người khác, không cần sống theo kỳ vọng của ai. Đó là khoảng thời gian con người được sống thật nhất. Có những buổi trưa hè nóng gian, lũ trẻ rủ nhau tắm sông. Đứa nào cũng đen nhẻm vì nắng, vậy mà chẳng ai thấy mệt. Có những chiều mưa, cả đám ngồi trú dưới mái hiên, kể nhau nghe đủ thứ chuyện vô nghĩa, rồi cười ngặt nghẽo. Những thứ rất bình thường ngày đó, sau này lại trở thành ký ức đẹp nhất. Có những món đồ chơi rất rẻ tiền, nhưng từng là cả bầu trời hạnh phúc. Một viên bi, một con quay, một chiếc xe làm từ lon nước ngọt. Đám trẻ ngày đó có thể chơi cả ngày không chán. Không ai giàu hơn ai, không ai so sánh ai. Mọi thứ đều rất vô tư. Con người lúc nhỏ ít nghĩ về tương lai, chỉ sống cho hiện tại, nên niềm vui cũng trọn vẹn hơn. Còn khi lớn rồi, ngay cả lúc đang cười, trong đầu vẫn đầy áp lực. Lo ngày mai, lo công việc, lo tiền bạc, lo đủ thứ chuyện. Nên nhiều người dù đang sống vẫn có cảm giác rất mệt. Có những lúc vô tình nghe tiếng sáo diều đâu đó, tự nhiên lòng trùng xuống. Không phải vì tiếng sáo buồn, mà vì nó kéo cả một bầu trời ký ức trở về. Nhớ cánh đồng cũ, nhớ con đường làng, nhớ những người bạn năm xưa. Có người bây giờ đã đi rất xa, có người lâu rồi không còn gặp nữa, có người chỉ còn tồn tại trong ký ức. Thời gian đúng là thay đổi rất nhiều thứ, nhưng ký ức tuổi thơ lại là thứ rất khó phai. Có những nơi nhiều năm không quay lại, nhưng chỉ cần nhớ tới, mọi hình ảnh như vẫn còn nguyên. Cây phượng đầu ngõ, con sông sau nhà, tiếng ve mỗi trưa hè, mùi khói bếp những chiều cơm chín. Tất cả đều nằm đâu đó trong trí nhớ, như một phần không thể mất đi của cuộc đời. Con người càng lớn, càng hiểu tuổi thơ đáng quý thế nào. Ngày bé chỉ mong lớn thật nhanh, muốn được tự do, muốn được người lớn. Nhưng khi thật sự trưởng thành rồi, lại chỉ muốn một lần được quay về những ngày vô lo đó. Vì lớn lên mệt hơn mình từng nghĩ rất nhiều. Người lớn không được phép yếu đuối quá lâu, không được phép bỏ cuộc quá dễ, không được phép sống chỉ bằng cảm xúc. Nên nhiều lúc con người nhớ tuổi thơ không phải vì muốn trẻ lại, mà vì nhớ cảm giác được sống nhẹ lòng. Có những người đi qua gần hết cuộc đời vẫn giữ trong tim một góc rất nhỏ cho tuổi thơ. Một góc
mà mỗi lần nhớ tới, lòng lại dịu xuống. Những ký ức đó giống như dòng nước mát. Giữa những ngày cuộc sống quá áp lực, nó làm con người thấy bình yên hơn một chút. Có người chỉ cần nhìn thấy cánh đồng chiều là nhớ nhà. Có người nghe tiếng ve là nhớ những mùa hè cũ. Có người chỉ cần ngửi mùi mưa đầu mùa là cả tuổi thơ ùa về. Ký ức thật sự rất kỳ lạ. Nó có thể đưa con người quay về một thời điểm đã rất xa, chỉ bằng một âm thanh hay một mùi hương quen thuộc. Có những buổi chiều hiện tại rất đẹp, nhưng vẫn không đẹp bằng buổi chiều năm nào trong ký ức. Vì lúc đó, con người còn vô tư, niềm vui lúc nhỏ rất thật. Không cần cố tỏ ra hạnh phúc, không cần chụp hình để chứng minh mình vui, không cần sống cho ai nhìn thấy, chỉ đơn giản là vui thôi. Có lẽ vì vậy, ký ức tuổi thơ luôn có màu rất đẹp. Dù ngày đó nghèo hơn, thiếu thốn hơn, nhưng lòng người lại nhẹ hơn. Bây giờ nhiều thứ đầy đủ hơn, nhưng nụ cười vô tư ngày bé lại rất khó tìm. Có những người cả đời chạy theo thành công, đến lúc mệt mỏi mới nhận ra thứ mình nhớ nhất lại là những ngày chẳng có gì trong tay ngoài tiếng cười. Một buổi chiều thả diều, một lần chạy dưới mưa, một bữa cơm cả nhà ngồi đông đủ. Những điều từng rất bình thường sau này lại trở thành điều xa xỉ. Còn người rồi ai cũng lớn, ai cũng già đi, nhưng ký ức tuổi thơ thì không. Nó vẫn nằm ở đó, trong một góc rất mềm của trái tim, để những lúc cuộc sống quá áp lực, quá mỏi mệt, quá nhiều tổn thương, chỉ cần nhớ lại là tự nhiên thấy lòng mình dịu xuống. Giống như giữa những ngày đầy khói bụi của cuộc đời, bỗng có một cơn gió cũ thổi qua, mang theo tiếng sáo diều, mang theo cánh đồng chiều, mang theo tiếng cười của một thời đã xa. Để rồi chợt nhận ra, có những điều dù thời gian trôi bao lâu vẫn không bao giờ cũ. Đó là tuổi thơ, khoảng trời đẹp nhất mà một con người từng có trong đời. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở clip sau nha. Bye bye. Nhớ đăng ký kênh Hoa Nắng để ủng hộ mình nhé.